anh đến rồi à? Hàng của tôi, tất cả đều ở đây phải không? Đúng rồi, đây là tất cả hàng của anh. Thì tôi dẫn anh đi xem nhé. Đây là lô hàng loại 1, đằng kia là loại 2. Anh có thể yên tâm nhé. Anh xin con lô hàng. Thôi được rồi, tôi là tất cả số hàng này. Vậy bây giờ anh phải cọc cho tôi một chút trước. Ok. Số tiền này sẽ là 50%, còn 50% còn lại sau khi tôi chuyển đến thì anh chuyển nốt cho tôi nhé. Ok, gom tất cả số hàng này lại cho tôi. Anh này. Đưa tiền đây. Rồi. Cái điều ấy. S.W.A.T. Hey. Sao vậy? Bị 2 tên cướp lấy tiền rồi bắn chết đấy ạ. 2 tên cướp à? Ok. Tốt lắm, hàng làm tốt lắm. Yêu ai kia?
Thằng khốn à, mày giỏi mày giết tao đi. Liên. Sao không? Đâu này. Nhiệm vụ đột nhập của em lần này cực kỳ nguy hiểm đấy. Cẩn thận nhá. Em biết rồi à? Ở kìa, con bé đã ăn cắp dữ liệu của chúng ta. Hả? Cái gì? Có phải cô là S.W.A.T không? Không, tôi là S.W.A.T. Cô S.W.A.T. Này, đi rồi. Loan,
2. Tại sao? Giết đồng đội của tao.